Thị trường chứng khoán Mỹ giảm mạnh trong phiên giao dịch ngày thứ Hai, ngày 26 tháng 9, với chỉ số S&P 500 thiết lập một mức đáy mới của năm 2022 và chỉ số Dow Jones chính thức rơi vào trạng thái thị trường đầu cơ giá xuống, hay chúng ta còn gọi là thị trường gấu bear market, trong bối cảnh lãi suất tăng cao và tỷ giá các đồng tiền trên toàn cầu biến động mạnh. Thì giá dầu thô cũng đổ đèo khi trượt về mức thấp nhất kể từ đầu năm 2022. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ những quan điểm và cập nhật nhanh thị trường tiền điện tử những tháng cuối năm 2022. Thì trước tiên, mình xin phép đây là một cái video mang tính chất cá nhân. Mình không phải là một chuyên gia đầu tư và góc nhìn của mình có thể không đúng với các bạn, nhưng nó sẽ góp thêm những quan điểm khác nhau về vấn đề mà các bạn đang quan tâm. Nếu càng nhiều góc nhìn thì chúng ta sẽ tự tin hơn, và điều này sẽ giúp cho việc bảo vệ tài sản của mình trong giông bão. Ok, let's go. Một trong số những chỉ số quan trọng trên thị trường chứng khoán Hoa Kỳ mà các nhà đầu tư chúng ta nên biết đó là chỉ số S&P 500. Xét về tính đại diện cho thị trường tài chính cũng như mức độ quan tâm của nhà đầu tư, thì chỉ số S&P 500 chỉ xếp sau chỉ số Dow Jones Index. Chỉ số S&P 500 được cấu thành bởi 500 công ty khác nhau, bao gồm tất cả các doanh nghiệp dẫn đầu mọi lĩnh vực kinh tế của Mỹ. Đó là những doanh nghiệp chiếm đến 70% tổng giá trị của thị trường chứng khoán Hoa Kỳ. Và như các bạn biết, Hoa Kỳ, Mỹ là cường quốc kinh tế lớn nhất thế giới. Do đó, việc nhìn nhận tốt về diễn biến của chỉ số quan trọng S&P 500 này sẽ tạo ra một cơ hội đầu tư tuyệt vời và an toàn cho chúng ta trong tương lai. Và khi có các điều chỉnh về chính sách kinh tế mà liên quan đến vấn đề lạm phát, lãi suất hoặc khủng hoảng tài chính, bầu cử, thiên tai hoặc các chính sách của chính phủ, thì giá trị của chỉ số này sẽ bị ảnh hưởng. Hiện tại thì S&P 500 còn 3.655 điểm, thấp hơn mức đáy trước đó là 3.686 điểm, được thiết lập hồi tháng 6. Đồng thời chỉ số Dow Jones cũng đang trên đà giảm, và chỉ số gồm 30 cổ phiếu này đã giảm 20% kể từ mức thiết lập vào hôm 4 tháng 1. Điều này rất hợp lý với định nghĩa thị trường đầu cơ giá xuống, hay còn gọi là thị trường gấu. Chúng ta cùng chuyển sang những biến động chóng mặt trên thị trường tiền tệ thế giới. Thì đồng bảng Anh đã giảm 4% xuống mức thấp nhất mọi thời đại so với đồng đô la, và có khi và có lúc nó còn thấp hơn đồng đô la. Thì sau đó một khoảng thời gian là tỷ giá đồng bảng Anh hồi phục do đồn đoán của các giới đầu tư cho rằng ngân hàng trung ương Anh có thể sẽ phải tăng lãi suất quyết liệt để chống lạm phát. Chiến dịch thắt chặt chính sách tiền tệ mạnh tay của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cùng với kế hoạch cắt giảm thuế của Anh mà tân thủ tướng Liz Truss công bố vào tuần trước đã thúc đẩy đồng USD tăng giá dữ dội, và đồng thời đồng euro rớt xuống mức thấp nhất so với đồng đô kể từ năm 2002. Với cái đà tăng không biết mệt này, đồng USD có thể gây tổn thất đối với lợi nhuận mà các công ty Mỹ kiếm được từ nước ngoài vì những hoạt động mà đồng USD giữ vai trò trụ cột trong các giao dịch của họ. Chiến lược gia về chứng khoán Mỹ của Morgan Stanley, ông Michael Wilson nhận định, lịch sử cho thấy đồng USD tăng mạnh như vậy thường dẫn tới một dạng khủng hoảng tài chính hay kinh tế nào đó. Ở những thời điểm như thế này thì sẽ có một thứ gì đó đổ vỡ. Ông Michael Wilson nhận định trong một bài báo cáo được hãng tin CNBC trích dẫn. Việc Fed tăng lãi suất cũng là nguyên nhân khiến trái phiếu kho bạc Mỹ bị bán tháo, dẫn tới lợi suất tăng mạnh. Lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ ở kỳ hạn 10 năm có lúc vượt qua 3,9%, cao nhất kể từ năm 2010. Thì mình sẽ nói qua chỉ số lợi suất trái phiếu này là lợi suất đầu tư đối với các nghĩa vụ nợ của chính phủ Hoa Kỳ. Lợi suất kho bạc là lãi suất hiệu dụng mà chính phủ Hoa Kỳ trả để vay tiền trong các khoảng thời gian khác nhau. Nói cách khác, lợi suất kho bạc không chỉ ảnh hưởng đến số tiền chính phủ trả để đi vay, mà số tiền nhà đầu tư kiếm được bằng cách mua trái phiếu chính phủ, mà chúng cũng ảnh hưởng đến lãi suất mà các cá nhân, doanh nghiệp phải trả để vay tiền mua bất động sản này.
xe cộ và thiết bị, và chúng cũng cho chúng ta biết cảm nhận của các nhà đầu tư về nền kinh tế hiện tại. Nếu lợi suất trái phiếu dài hạn của Hoa Kỳ càng cao, thì các nhà đầu tư càng có niềm tin vào triển vọng của kinh tế. Nhưng đây cũng là một tín hiệu cho thấy rằng lạm phát sẽ gia tăng rất nhanh ở trong tương lai. Biến động lãi suất ở Mỹ giảm, giá năng lượng ở châu Âu hạ nhiệt, và Trung Quốc từ bỏ chính sách Zero Covid là 3 tiền đề để đồng USD chuyển từ trạng thái thị trường đầu cơ giá xuống là bear market sang thị trường bull market. Theo chiến lược gia TSA của BNP Paribas, khi mà 3 yếu tố đó cùng xuất hiện thì đồng USD sẽ bị bán tháo. Và ông cũng cho biết rằng khả năng mà 3 yếu tố này xảy ra thì cũng rất là khó và không sớm xảy ra. Chúng ta cùng đi qua nhận định của chỉ số này. Theo phân tích kỹ thuật thì hiện tại chỉ báo DXY cũng đã chạy một cái biên độ tương đối lớn. Xét về biên độ cũng đã đủ, còn nếu thời gian tới mà DXY xác lập đỉnh và điều chỉnh thì đây sẽ là cơ hội cho vàng và thị trường crypto Bitcoin hồi phục. Vào năm 2015 và 2009, hai lần gần đây nhất khi chỉ số Dollar Index tăng hơn 20% trong vòng một năm, thì chỉ số này đều nối tiếp đợt tăng sau đó bằng một đợt giảm mạnh tương ứng là 6,7% và 7,7% chỉ trong vòng 2 tháng. Và tất nhiên đây là một khung thời gian tuần, là khung thời gian trung hạn, nên còn cần rất nhiều thời gian và dữ liệu tài chính nữa để chúng ta có thể xác nhận xu hướng. Và hiện tại thì các bạn cần chuẩn bị sẵn những cái kịch bản để tránh bỏ lỡ các cơ hội trong mùa bear market này. Các bạn cũng có thể tham khảo qua chart DXY của Bob Lucas, một KOL rất là cực kỳ uy tín, rất nhiều trader nổi tiếng follow trên Twitter. Ok, với một nhà đầu tư cá con như chúng ta thì tư duy tích cực là một điều cực kỳ quan trọng thời điểm này, và điều này là sự kiên trì luyện tập chứ không phải là một bản năng vốn có của mỗi người. Chúng ta cần nhận thức tích cực nhất về mọi vấn đề, kể cả khi trading có lợi nhuận hay khi thua lỗ, để đặt cái trạng thái cảm xúc vào một cái vị thế tốt nhất. Đó sẽ luôn là một cái tiền đề tốt cho các giao dịch tiếp theo của các bạn thành công. Ok, mình xin chúc các bạn có được những cái sự may mắn và thành công trong cái công cuộc tìm kiếm cơ hội tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay thì có thể like. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Thank you.